Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nói đến mì hoặc hủ tiếu mì, đa số mọi người đều thích ăn ở những tiệm có tiếng của người Hoa vì hương vị thơm ngon đặc trưng, đậm đà và quyến rũ của nó. Hôm nay mình xin chia sẻ cách nấu mì ngon tuyệt, chuẩn vị mì người Hoa luôn nha. Đây, tô mì nóng hổi mình vừa nấu xong nè. Nước lèo trong, thơm nức, vị ngọt đậm đà của xương ống hòa quyện cùng gia vị vừa vặn với sợi mì mềm nè, dai, rất là hấp dẫn. Nếu thích video, đăng ký để ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo nhiều công thức nấu ăn khác nữa nhé. Trước khi bắt tay vào thực hiện, mình mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có và liều lượng cụ thể. Vì món này nguyên liệu hơi nhiều nên mình cố gắng phân chia thành từng phần cho mọi người để dễ tham khảo nha. Trước tiên là mình nói sơ về phần chọn xương và sơ chế xương. Khi mua xương các bạn nhớ chọn xương tươi mới nha, không bị hôi hay là tái màu. Xương đã được chặt ra từng khúc như vậy nè các bạn. Mình sẽ chọn xương ống cho món này nha. Tuy thời gian hầm có lâu hơn xương sống hay là xương sườn, nhưng mà nước lèo sẽ trong và ngọt. Phần này mình bỏ qua công đoạn mình không có quay nha. Mình đã chia sẻ rất kỹ trong video cách hầm xương. Các bạn vào link bên dưới phần mô tả để xem nhé. Bây giờ mình sẽ sơ chế các nguyên liệu khác. Phần khô mực này thì mình sẽ bọc nó trong giấy ráp nè, rồi đem đi quay trong lò vi sóng khoảng 30 giây cho nhanh. Các bạn cũng có thể nướng nha, miễn sao khô mực dậy mùi thơm là được rồi. Rồi xong rồi mình lấy ra nha. Mực nướng lên thơm quá các bạn ơi. Đây là một thành phần quan trọng để tăng độ thơm ngọt cho nước lèo nha các bạn. Nhưng mà mình không nên sử dụng nhiều quá. Phần tôm khô cũng vậy. Tôm khô cũng tăng thêm độ thơm ngọt cho nước lèo. Phần tôm khô này mình sẽ mang đi ngâm và rửa sạch. Tiếp theo mình sẽ rang tiêu sọ cho dậy mùi thơm. Với một lượng nhỏ tiêu sọ này không phải để tạo vị cay mà sẽ giúp tăng hương vị thơm ngon cho nước lèo, kích thích vị giác và ấm bụng, dễ tiêu hóa khi mà mình dùng. Củ cải này thì mình sẽ bào hết phần vỏ, sau đó mình cắt thành miếng to. Nếu mà củ cải nhỏ quá thì các bạn chẻ đôi thôi nha, đừng có cắt quá nhỏ. Khi mà hầm lâu thì củ cải này nó sẽ bị nhũn nát, nó hòa vào trong nước hầm thì làm cho nước lèo của chúng ta sẽ bị đục mất. Bây giờ cắt cải xá bấu ra luôn nè. Xá bấu này hay còn gọi là củ cải muối á. Sau khi mua về các bạn nhớ ngâm và rửa cho thật sạch nhé. Vì lượng muối trong cải này rất là nhiều. Và có thể là một số nơi người ta còn ướp thêm màu để cải có màu vàng đẹp á. Nếu mà mình không ngâm thì có thể sẽ ảnh hưởng đến vị mặn và màu của nước lèo nữa đó. Củ hành tím thì chúng ta cắt thành lát để chút nữa mình phi thơm á. Tiếp theo thì mình sẽ sơ chế hành lá nè, băm nhỏ ở phần củ. Phần lá thì mình xắt nhuyễn. Phần hẹ này thì mình sẽ cắt thành khúc, độ dài cỡ như vậy nè. Sau đó để qua một bên. Cắt chanh ra thành từng miếng vừa vặn giống như ở ngoài tiệm mì đó các bạn. Cắt ớt ra luôn để chút nữa mình ăn kèm với mì nè. Còn thịt xá xíu này thì mình cũng cắt thành từng miếng vừa ăn luôn. Có độ mỏng vừa phải nha. Cách làm xá xíu của người Hoa này thì mình có để link bên dưới phần mô tả của video. Bạn nào muốn tham khảo thì vào xem nhé. Phần mỡ này thì mình cắt khối vuông cạnh khoảng 1,5 phân. Để một chút nữa đó, mình thắng để phi mỡ hành và lấy tóp mỡ để làm topping cho tô mì nhé. Bây giờ thì mình lấy một cái tô nhỏ nè, cho phần thịt xay vào và ướp luôn để chút nữa mình làm riêu cho vào tô mì khi thành phẩm. Với 300g thịt xay này thì mình sẽ cho là nửa muỗng canh đầu hành băm. Các bạn có thể dùng hành tím băm cũng được nha. 2 muỗng cà phê hạt nêm nè, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu và 2 muỗng cà phê dầu mè. Rồi các bạn trộn đều lên cho thịt ngấm đều gia vị. Ướp sơ như vậy sẽ giúp thịt thơm và đậm đà hơn. Xong rồi, như vậy mình đã hoàn thành phần sơ chế toàn bộ các nguyên liệu. Bây giờ tiếp đến là công đoạn nấu nước dùng. Với 1 kg xương ống, mình cho 3,5 lít nước là vừa nha.
Sau đó cho ngay xương vào khi nước còn đang lạnh. Cho vào 8 gam muối, khoảng nửa muỗng canh đó các bạn. 20 gam đường phèn, khoảng 1 muỗng canh rưỡi nha. Đường phèn này sẽ hỗ trợ thêm cho nồi nước dùng có vị ngọt thanh nhẹ khi hòa cùng vị ngọt của xương. Bây giờ các bạn mở lửa lớn, cho nước nhanh sôi. Khi mà nước đã sôi thì giảm lửa vừa. Hớt bọt thật sạch mỗi khi bọt nổi lên mặt. Điều này rất là đáng lưu ý đó các bạn. Vì nếu mà quên thì bọt nó sẽ tan và nước lèo mình sẽ bị đục và không còn ngon nữa nha. Sau khi nấu tầm khoảng 30 đến 40 phút thì mình sẽ cho các nguyên liệu vào hầm chung với xương. Những nguyên liệu nào nhỏ mình sẽ cho vào cái lưới lọc hoặc là một cái túi vải rồi mới cho vào nồi. Bây giờ mình xé phần khô mực ra nè. Mình xé to to như vậy nè các bạn. Tiếp theo là tôm khô. Tôm khô thì mình cứ cho vào luôn nha. Và cuối cùng thì mình cho hết cái phần tiêu sọ đã rang lúc nãy vào lưới lọc. Củ hành tây này thì mình sẽ lột vỏ rửa sạch và mình chẻ đôi nha. Tại vì củ này to cho nên mình dùng nửa củ thôi nha các bạn. Rồi đầu tiên là mình cho lưới lọc gia vị vào nồi nè. Và mình đính cái phần dây lên thành để lát nữa mình dễ lấy ra. Tiếp theo là cho cải xá bấu đã cắt. Đến lượt củ hành tây nè. Và cuối cùng mình cho hết củ cải trắng vào luôn nè. Thường những nhà hàng lớn của người Hoa, người ta sử dụng sá sùng để nấu nước lèo. Nhưng mà hiện nay trên thị trường thì sá sùng rất là đắt. Cũng không dễ tìm mua hàng mà chất lượng các bạn. Nhưng các bạn cứ yên tâm. Tuy chúng ta không nấu với sá sùng nhưng cứ theo đúng liều lượng gia vị của mình, nước lèo vẫn bảo đảm ngon và đậm đà nha các bạn. Rồi sau khi cho hết các nguyên liệu vào, bây giờ mình sẽ dùng đũa để đo mực nước, để lát nữa châm thêm nước bù lại phần bay hơi khi nấu. Bảo đảm sau khi nấu xong, bảo toàn mực nước ban đầu là được. Rồi mở lửa lớn cho nước sôi trở lại nè. Xong rồi các bạn giảm lửa nhỏ vừa cho nước lèo sôi nhẹ. Và mình cũng sẽ để ở đây trong khoảng 2 giờ cho xương nó ra hết chất ngọt. Lưu ý là trong quá trình hầm lâu các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt để nước lèo mình được trong nha. Cách hầm này mình có chia sẻ rất là kỹ trong clip cách hầm xương. Các bạn vào link bên dưới phần mô tả để xem nha. Cứ sau mỗi 40 phút các bạn nhớ thăm chừng nha. Khi mà thấy nước bốc hơi cạn bớt mình nhớ châm thêm nước sôi để bù vào lượng nước bốc hơi nhé. Thời gian hầm này còn tùy thuộc vào loại xương nữa nha các bạn. Nếu mà hầm xương ống thì khoảng 2 giờ rưỡi đến 3 giờ. Còn xương sống hoặc xương sườn thì nó nhanh hơn, tầm khoảng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng. Nếu nhà bạn có nồi áp suất như nồi Instant Pot bạn có thể sử dụng để nấu nước dùng cũng rất là tốt. Chất lượng nước dùng vẫn đảm bảo trong. Thời gian nấu xương ống với nồi Instant Pot khoảng 15 phút. Mình sẽ hầm luôn một phần xương nữa trong nồi Instant để lát nữa mình so sánh độ trong của nước lèo cho các bạn xem nhé. Bây giờ trong khi chờ đợi thì mình sẽ đi thắng mỡ nè. Cho mỡ vào chảo. Cho thêm chút nước. Đun cho mỡ chín và mỡ này sẽ ra từ từ nó mới ngon nha. Tớp mỡ nó vàng như vậy là được nè. Mình vớt hết tớp mỡ ra nhưng để lại phần mỡ nha. Bây giờ mình cho tiếp phần hành tím vào để phi thơm. Chỉ phi như vậy là được rồi nè. Không phi quá vàng nha các bạn. Mình sẽ cho mỡ hành vào tô nè. Nhớ chừa lại một ít dầu để mình xào phần thịt xay đã ướp lúc ban đầu. Rồi bây giờ mình cho thịt vào xào nè. Xào thịt lên cho săn lại. Đó, mình xào như vậy. Và mình thêm vô một chút nước nữa nha. Cho thịt chín mềm luôn. Rồi như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp luôn. Cho tất cả chỗ thịt xào ra tô luôn nha. Bây giờ chúng ta quay lại với nồi nước lèo. Mình đã hầm được hơn 2 tiếng rồi nè. Bây giờ mình sẽ đo lại mực nước một lần nữa để bảo đảm nguyên tắc là bảo toàn lượng nước nha. Rồi mình lần lượt vớt bỏ củ cải và hành tây ra nè. Đến cái lưới lọc. Wow, thơm quá các bạn ơi. Các bạn nhìn nè.
gân nó nở bông ra luôn nè. Đậu sụng nó cũng mềm luôn á. Nấu kỹ thì nước lèo sẽ trong như vậy nè. Và đây là phần xương mình đã hầm với nồi Instant nè. Nước lèo cũng rất trong, không thua gì hầm bình thường đâu nha các bạn. Rất tiện luôn, nên ai mà có nồi này thì tận dụng nha. Bây giờ mình sẽ nêm nước dùng nha các bạn. Vì nấu cho gia đình ăn á, nên mình sẽ nêm thẳng vào trong nước lèo luôn. Mình lưu ý các bạn nên thử rồi mới nêm cho nó phù hợp nha. Vì cái vị mặn của khô mực nè, của tôm khô và của cải muối á, nó có khác nhau nha các bạn. Với 3,5 lít nước dùng này, mình sẽ nêm vào đây nè 8 gam muối nè, 16 gam đường phèn xay. Các bạn nên sử dụng đường phèn thì nó sẽ ngon hơn nha. 10 gam hạt nêm và 8 gam bột ngọt. Nếu mà không dùng bột ngọt á, hoặc các bạn không quen ăn bột ngọt á, thì các bạn có thể tăng lượng xương và tôm khô lên. Thử lại và gia giảm để phù hợp khẩu vị gia đình nha. Một lưu ý nhỏ là món này phải có một ít bột ngọt điều vị thì nó sẽ ngon hơn nha. Ở những hàng kinh doanh người ta trụng mì và nêm từng tô cho khách để tránh nước lèo không bị mặn khi mà giữ sôi lâu trên bếp á, nên chất lượng tô mì trước sau như một. Vậy thì mình sẽ nói thêm về công thức nấu nước chan cho các bạn nào mà định kinh doanh hoặc muốn nấu nhiều và dùng dần thì làm theo công thức này nhé. Các bạn cho vào nồi 500ml nước và lần lượt cho 100g muối, 130g đường phèn, 50g bột ngọt vào. Đun sôi cho tất cả tan hết là xong. Thường nước chan không dùng hạt nêm để giữ cho nước lèo mình được trong á các bạn. Khi mà sử dụng nước chan này á thì các bạn cho 1 muỗng canh rưỡi chan cho 1 tô mì 2 vắt với 3 vá nước lèo, khoảng 350ml là vừa nha. Các bạn có thể điều chỉnh chút xíu và tự rút ra công thức cho mình nhé. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn trình bày mì ra tô cho đúng điệu nha. Với món này á, mình sử dụng mì tươi sẽ ngon hơn. Nhưng hôm nay mình không mua được mì tươi, mình dùng tạm mì khô nha. Đầu tiên là các bạn nên xé rời mì ra. Sợi mì mà dài quá thì mình nên cắt bớt. Trước khi trụng mì thì mình chuẩn bị một thau nước đá lạnh. Khi nước bắt đầu sôi á, thì cho mì vào trụng. Nếu mà trụng mì khô thì mình sẽ trụng khoảng 3 phút nha. Còn các bạn trụng mì tươi nên trụng 2 phút thôi. Khi sợi mì vừa nở mềm là được rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ vớt mì ra và cho ngay vào thau nước đá lạnh. Sốc nhiệt sẽ giúp sợi mì săn giòn ngon hơn. Sau đó vớt mì ra và mình xóc cho nó ráo nước nha. Trước khi cho mì vào tô, chúng ta tráng tô cho nóng nè. Và mình sẽ lấy cái phần mì vừa đủ đã xử lý lúc nãy, trụng lại lần nữa với nước sôi cho nóng. Xóc cho ráo nước, rồi cho ngay vào tô. Cho vào 1 muỗng cà phê mỡ hành đã phi thơm. Trộn sơ lên cho sợi mì nó không bị dính vào nhau á. Xong rồi xếp lên mặt vài lát thịt xá xíu nè. 1 muỗng canh riêu thịt. Bạn nào thích ăn mì thập cẩm thì có thể cho thêm tôm, hải sản, tim cật. Thêm vào vài cọng hẹ nè. Thêm một ít giá lên mặt tô. Thêm một ít tóp mỡ nếu mà thích ăn béo. Bây giờ thì chan nước lèo đang sôi vào ngập mì từng vá một nha. Các bạn chan theo hình vòng tròn cho mì nó nóng đều hết nha. Một tô cần 2 vắt mì tươi là vừa. Còn mì khô trụng thì các bạn có thể cân 100g hoặc 120g. Chan khoảng 3 vá nước lèo, khoảng 350ml nước lèo là vừa nha. Và nhanh tay rắc lên mặt một ít hành lá sắc nhuyễn, một ít tiêu nữa. Cho xíu chanh, ớt nữa là dùng. Bạn nào thích ăn giấm thì mình sử dụng một ít giấm tiêu nữa. Hấp dẫn quá luôn các bạn ơi. Mì dùng nóng mới ngon nha các bạn. Tô mì nóng hổi vừa thổi vừa ăn luôn nè. Các bạn nhìn nè, nước lèo trong và có màu vàng nhẹ, thơm nức. Húp vào cảm thấy vị ngọt đậm đà, mọi thứ đều vừa vặn. Nuốt vào rồi mà vẫn còn đọng lại vị thanh nhẹ trên đầu lưỡi. Sợi mì thì mềm, dai, xá xíu, riêu thịt đậm đà, hòa quyện vào càng tăng thêm hương vị cho tô mì. Vừa ăn vừa húp nước lèo còn đang nóng, vô cùng hấp dẫn luôn. Vậy là từ bây giờ các bạn ở nhà cũng có thể thưởng thức được hương vị tô mì của người Hoa nóng hổi, ngon như ngoài tiệm rồi nha.
Chúc các bạn thành công. Nếu thấy video hữu ích, cho mình một like nhé. Và nhớ đăng ký kênh để xem những clip mới nhất của Cô Ba Bình Dương nhé. Các bạn cũng có thể ghé thăm website cobabình-dương.com để tham khảo các món ăn của mình dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.